và Quốc Thuận. Xin chào mừng mọi người đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ từ bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Xấu, ảnh đen, ảnh ốm, ảnh lùn nữa. Trong khi cô ấy ra thì cô ấy mặc một nguyên bộ đồ ngủ, trên tay cầm một ổ bánh mì đi mà vừa đi vừa gặm á. Dạ. Mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to, thật kêu để chúng ta bắt đầu trò chuyện với cặp vợ chồng đầu tiên. Dạ, xin chào anh Quốc Thuận và chị Hồng Vân. Dạ. Em tên là Nguyễn Thăng Phú, năm nay 30 tuổi, là kỹ sư nuôi trồng thủy sản. Hiện tại đang sống và làm việc tại Trà Vinh ạ. Phú là người miền Trung đúng không nào? Dạ, em là người Quảng Bình á. Dạ. Quảng Bình. Dạ. Rồi, còn em? Dạ, em tên là Lâm Thị Yến. Năm nay em 27 tuổi. Em là nhân viên kinh doanh trong công ty thuốc thủy sản. Em cũng sống tại Trà Vinh. Và em là người Bạc Liêu. Bây giờ là hai vợ chồng đang sống ở Trà Vinh. Dạ. Ủa gì hai bạn gặp nhau ở đâu? Dạ, ở Bạc Liêu. Bạc Liêu. Dạ. Wow. Rồi các em gặp nhau như thế nào? Dạ, vợ chồng em gặp nhau là lần đầu tiên ở quán cà phê. Và lúc đó là bạn của em là bạn gái của bạn anh này, nên là rủ em đi uống cà phê chung. Thì em gặp anh này lần đầu tiên thì ảnh xấu, ảnh đen, ảnh ốm, ảnh lùn nữa. Trời ơi, sao tôi thấy giống như là xấu quanh nhà lòng chợ vậy? Và ảnh bận cái áo sơ mi rồi quần tây, ăn tani rồi mang thêm đôi giày nữa. Mà sao nữa? Trong khi cô ấy ra thì cô ấy mặc một nguyên bộ đồ ngủ. Ủa lúc đó là buổi Dạ, gì? buổi tối. Buổi tối. Dạ. Trong lúc đó thì bạn của vợ em là rủ ra uống cà phê á. Sao tự nhiên mình thấy cô này sao mà vừa uống cưng cưng nhưng mà sao mà mặc một bộ đồ ngủ, xong rồi trên tay cầm một ổ bánh mì đi mà vừa đi vừa gặm á. Dạ. Uống cưng mà cầm theo ổ bánh mì nữa. nhưng mà lúc đó là em cảm giác là em có thích không hay là em không có ấn tượng gì? Khi đó em cũng có ấn tượng, cũng thiết cưng với lại khi đó vợ em được khoảng 50 kg à. Nhưng mà giờ khi lấy em về thì cỡ được 80 kg rồi. Như vậy là em nuôi khéo quá, đúng không quý vị? Không? Nuôi khéo quá. Rồi đến lúc nào thì em mới cua cô này? Vài ngày sau rồi em rủ đi chơi. Rồi sau khoảng 1 tháng thì em mới bắt đầu tỏ tình cô ấy. Rồi sau đó tình yêu của các bạn như thế nào? Sau đó tình yêu chớm nở từ từ anh. Dạ. Ủa chị tưởng là phải mãnh liệt chứ. Dồn Nghe dập rồi luôn là chứ. phải dồn dập chứ. Dạ. Có dồn Trong bao không? lâu thì lấy nhau? 5 năm mới lấy. Dạ. Rồi cái tình yêu của tụi em có gặp khó khăn về vùng miền không? Lúc đầu thì cũng không gặp khó khăn vùng miền lắm, nhưng mà lúc ảnh về nhà em á, mẹ em cũng phản đối tí là tại vì ảnh nhỏ con quá. Em bự, lúc đó nhà em ai cũng bự hết, còn ảnh thì ảnh nhỏ, với lại nói chung ảnh bằng cháu con của chế hai em á, so về chiều cao. Bây giờ thì ảnh lùn hơn cháu em nữa. Dạ. Dạ, nhưng mà được cái là em nuôi nên mập lên nên nhìn nó đỡ một tí. Vậy là khéo lắm đây. Ủa nhưng mà tại sao tụi em lại ở Trà Vinh? Cuối tháng 12 là em chuyển công tác đến Trà Vinh làm á. Thì khi đó rồi em bảo vợ lên rồi em xin cho vợ vào công ty làm luôn. Rồi từ đó rồi hai người cùng nhau về sống chung một giường á. Là lấy nhau được 2 năm rồi đúng không? Tụi em sống chung gần 2 năm, xong rồi lấy nhau bây giờ cũng gần 2 năm nữa rồi. Như vậy đã có sống thử với nhau 2 năm. Dạ. Đúng không? Dạ. Như vậy thì là chắc là tính tình rồi hiểu nhau hết rồi đúng không? Thôi bây giờ kể từ cái giai đoạn mà đó. chúng ta hợp thức hóa cái chuyện mà sống chung giường với nhau đó. Có tính xấu gì rồi? Vợ em thì có nhiều tính xấu. Thôi kể trước đi Phúc. Là cái nóng tính này, hai là nhõng nhẽo này. Ví dụ buổi tối mà thích bò viên chiên khoảng 11, 12 giờ thì bắt em phải chạy đi mua để về cho vợ ăn. 10 mấy? 11, 12 giờ luôn. 11, 12 giờ khuya hả? Dạ. Trời mang thứ độc không em? Tại vì vợ em khi mà đói bụng là sẽ quạo. Mà anh được biết là ở miền Tây mình ngủ rất sớm. Dạ. Mà 11, 12 giờ khuya mà có người bán bò viên chiên hay em? Dạ. Dạ, có, tại dạ. em ở ngay thị xã anh. Người ta bán đó khoảng 11 giờ mấy, 12 giờ là người ta nghỉ. Nhưng mà bà đó mới quen á, nên em biết giờ đó là còn á. Chứ sao mình không mua bò viên về mình để sẵn tủ lạnh rồi thèm cái là chiên ăn? Dạ, chồng em không cho. Tại vì Tại em vì cho, dạ. nếu như mà em đem về nhà vậy em muốn ăn lúc nào cũng có hết á. Nên là không có được. Nên là thà em muốn ăn á thì chồng em đi mua vậy đó. Phải kiêng cữ đúng không? Dạ. Kiêng cữ khoảng 80 trở xuống được rồi, còn nếu mà lên 90 là em buồn. Dạ. Có khi nào em không chịu đi không? Em phải đi không thôi, vợ mình nóng lên là vợ quào á. Wow thì làm cái gì? Quào lên là cứ bấu xẻ cạo. Vợ nóng tính là vợ cứ thích mua dao kéo. Đi siêu thị là vợ cứ đứng cái hàng dao là mua 2-3 cái dao. Tại đâu? Để làm cái gì? Tại vì là mỗi lần mà vợ mà dần lên á là cứ hay cầm dao là định đâm thọc em á. Tức Giá là giá gì em không? Giá rồi không? Dạ vậy đó. Đó. Dạ vậy đó. Thì em sợ quá thì em thu.
mà thu thì vợ không thấy ở đâu hết, thì khi nào vợ đi chợ là vợ phải mua dao thôi. Trời ơi, Có nghĩa là tịch thu cất đi rồi lại mua dao khác. Dạ. thì vậy đó, vợ nhà em chắc dao nhiều lắm Dạ, đúng dao không? nhiều luôn, dạ, mấy đúng chục rồi. cây dao luôn đó. Trời ơi, mấy chục cây dao luôn hả? Dạ. Trời, thấy ghê vậy. Rồi bây giờ hiện tại là còn vỏ dao nữa không? Dạ bây giờ hết rồi anh. Nhưng mà thật ra em mua dao là tại vì không phải là em hâm chồng em, mà tại em thích xài dao bén. Rồi cái dao nó luộc rồi em không khoái nên là em thích mua dao mới hoài. Em đi siêu thị hoặc là em lên mạng rồi em thấy dao nào đẹp đẹp kéo đẹp đẹp là em mua về hết. Vậy là ghiền dao, mỗi người có một cú số tâm á. Nói chung là mỗi lần mình dình lên là em giấu dao chết đà luôn á. Em ơi, thôi đừng có cầm dao dọa nữa nghe. Dạ tại em chỉ hâm thôi mà tại chồng em nhát. Không có hâm được. Nhưng mà hâm là hâm chồng là chính hay là tự hâm mình? Dạ không, em không chồng em không, chứ em đâu có hâm Em em hả? đâu. Lúc đó em hâm sao chị chưa hình dung? Dạ em nói với chồng em Không, mà em phải diễn tả lại á. Mình tưởng mới tượng mốt đây á là mà ngoại tình á, em mà biết được là vậy em cắt. Em chỉ hâm thôi mà lúc mà em mà dặn lên là trước khi chồng em đi ngủ là chồng em giáo hết dao rồi, không còn cây nào hết á. Thôi như vậy cho chắc ăn đi. sao ở với nhau mà người bên cạnh mình lúc nào cũng có hung khí vậy đi. Hết chưa? Bớt rồi dạ. Nói chung Thôi, khoảng giấu từ hết thời đi. cưới tới giờ là em không cầm dao nữa. À, hết rồi phải không? Đó là chỉ khoảng thời gian sống chung thôi. Rồi mỗi lần cô ấy giận lên á, Giận em lên. xoa dịu cô ấy bằng cách nào? Chở cô đi xem phim, Ừ. với lại đi ăn uống cho nó khuây khỏa. Có nghĩa là mỗi lần mà vợ giận là chồng phải đi mua đồ ăn về Dạ, cống đúng cho rồi. vợ, giống như Cống đó phải không? cống nạp vậy đó. Dạ. Trời đất ơi, vậy đó hả? Rồi chắc ở nhà giận dữ lắm nè phải không? Giận nhiều lắm nè. Dạ không, đó là tại chồng em phạm lỗi nhiều quá. Mỗi lần chồng em đi làm về trễ là chồng em mở cửa phòng, điều đầu tiên như là em đói bụng không, anh nấu mì cho em nghe. Đó là em nhờ em cười là chồng em đi nấu cho em ăn, xong là em không có trách nữa. Hồi xưa em bao nhiêu ký vậy? Dạ 56 kg. Từ lúc lấy chồng về là giờ nhiêu? Dạ 80. Bị cống nạp nhiều đó rồi phải Lên ăn có thôi. 26 kg à, chứ đâu nhiêu đâu. Vậy còn chồng em sao? Cái tánh xấu của chồng sao? Nói chung là ga lăng không có đúng lúc. Ra lăng với ai? Với em hay là Dạ người với khác? em bình thường rồi muốn tặng quà là tặng à. Còn khi ngày lễ thì nhầm lúc thì tặng, nhầm lúc thì lặn mất tiêu à. Dạ. À, mấy ngày lễ thường cái quà đó nó tăng giá rồi nên là... Với lại á, ảnh tặng á, ảnh mua xong rồi ảnh đem lại bưu điện, ảnh ghi số điện thoại, tên, số nhà, địa chỉ vô, xong rồi anh bưu điện đó đem lại tặng cho em, chứ ông xã em không có xách về tặng cho em. Em thấy cái việc đó là khó chịu hay là em thích? Em thích chồng em xách về tặng cho em thôi. Nhiều khi vừa chồng tốn em tiền. cố tình muốn làm vậy để tạo một cái sự bất ngờ và nó có một cái sự lãng mạn ở trong đó, đúng không Phú? Dạ đúng rồi, em cũng muốn để cho bất ngờ á. Còn nếu mà đưa tặng cái thì thấy nó không bất ngờ dạ. Em hiểu không? Em cũng hiểu nhưng mà em thích là chồng em tặng em xong cái em mừng quá, em ôm chồng em hạnh phúc lắm. Còn người ta tặng em lấy em mừng quá, em ôm người ta kỳ Trời quá. ơi! Nghe chưa? Dạ dạ. Vậy giờ kể từ ngày hôm nay là thay đổi cách Cái tặng này em quà. rút kinh nghiệm dạ. Rồi, bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Nói chung em mong muốn là vợ là nhõng nhẽo, kít lại chút xíu, với lại nóng tính ít lại chút xíu. Dần lên là đừng cầm dao nữa nha. Đâu rồi em đâu có cầm nữa đâu. Thôi thì sẵn tiện ngày hôm nay, nếu em muốn vợ em không còn sử dụng dao nữa thì bây giờ phải nói như thế nào để vợ hứa là từ nay không sử dụng vũ khí nữa. Dạ, lần sau là khi mà giành nhau với ông xã thì đừng cầm dao mà hăm dọa ông xã này nhá. Sao đây? Hồi nãy rồi. Mai mốt tại sao không cầm dao nữa. Dễ thương. Cưng vợ hết Chồng. luôn ạ. Phú hiền quá ha. Cái cặp này như nít vậy đó hả? Dạ. Như này hứa là không cầm dao nữa nha. Dạ. Có em bé chưa? Dạ chưa. Chưa. Dạ. Chưa có con gì, có muốn có con liền không? Dạ hai chồng em đang mong. Thôi trước tiên là anh chúc cho hai vợ chồng em sau chương trình này về nhà mau chóng có một em bé kháu khỉnh trả lời. Dạ em cảm ơn. Chúc hai vợ chồng em luôn luôn vui vẻ và hạnh phúc nha. Cảm ơn chị dạ. 3 lần một ngày là uống gì rau má, uống xong tính tiền đi về, uống xong tính tiền đi về. Muốn làm quen á, nhưng mà thấy cô vợ lúc đó có nhiều người đeo đuổi quá. Bây giờ thì chúng ta sẽ gặp một cặp vợ chồng thứ hai. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Xin chào hai em. Hình như tôi gặp cô dâu ở đâu rồi nè. Hình như có đóng phim phải không? Dạ không có. Em là diễn viên đúng không? Dạ không phải. Người mẫu đúng không? Cứ ngồi nhận thấy người ta đẹp Dạ, đẹp cũng cái xém hỏi xém. à. Hả? Xém là người mẫu đấy chứ. Ta hỏi cuối cùng á. Xém có nghĩa là chưa. Mà chưa đúng thì không? làm sao mà gặp anh Biên được. Như vậy em làm gì? Dạ em kinh doanh. Rồi, hồi nãy giờ anh đùa để cho nó giảm bớt Thoải căng mái, thẳng. thoải Nè, mái đi hả? có cảm thấy căng thẳng không chú rể? Dạ cũng hơi run à. Em là người mẫu không?
Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, em là Nguyễn Trương Bằng Phi, năm nay em 28 tuổi. Dạ, em đến từ An Giang. Bằng Phi, An Giang. Dạ. Còn em ở đâu? Em là Nguyễn Thị Kim Yến, năm nay em 24 tuổi, em đến từ Đồng Tháp. Đồng Tháp. Dạ. Ủa? Nhưng mà hai tụi em là ở đâu? Dạ hiện tại ở An Giang. An Giang. Rồi lần đầu tiên các em gặp nhau như thế nào? Dạ lần đầu tiên thì lúc khoảng thời gian đó em kinh doanh quán cà phê ở gần cái nơi cái anh này làm việc, rồi cái anh này mới thường xuyên là ghé uống, cho nên gặp nhau rồi quen biết nhau. Mà chồng em thường là qua là uống cà phê hay là uống gì? Dạ chồng em thì 3 lần một ngày là uống rau má, sáng trưa chiều là đăng ký ly rau má. Chà. Một ngày 3 ly, một Nhưng ngày mà 3 ly, liên một tục ngày 3 là ly. uống liên tục cả tháng đó. Mà ngày nào cũng 3 ly rau má. Dạ đúng rồi, có khi 4-5 ly cũng có. Ông này mà bị huyết áp thấp như tôi là coi như ông tiêu trước khi ông quen được cô này. Trời ơi, một ngày 3 ly mà uống liên tục một tháng trời. Mà tại sao em không uống cái khác mà em lại uống rau má? Hay nó mát. Hay má. Uống hết bao nhiêu ly thì cô được vợ? Cũng hết đầu cũng Mấy trăm ly. mấy trăm ly. Đúng không? Một tháng trời ngày 3 ly. Thì 3 ly là một tháng là 90 ly rồi. Đúng không? Nói chung là cặp này có thể được đặt tên là chuyện tình rau má. Rồi em cưa vợ em như thế nào? Không, cái anh đây thì anh không có cua em. Uống xong tính tiền đi về, uống xong tính tiền đi về. Mà nói chung là chính vì cái cách đó mà em lại khoái ảnh đúng không? Dạ đúng rồi. Đúng không? Dạ. Ủa Phi, nhưng mà trong suốt cái thời gian em đến em muốn là em không có chủ đích gì với cô này hay sao? Muốn làm quen á, nhưng mà thấy cô vợ lúc đó có nhiều người đeo đuổi quá, em cũng hơi ngại á, sợ nên anh không có dám ngỏ lời làm quen. Cứ ngồi vậy thôi. Dạ. Không có nhìn lén không? Dạ cũng có. Rồi xong cuối cùng sao dính? Cái về cái thấy trên mạng cái kết bạn Zalo với cái anh này, một tuần lễ cho qua anh không có chấp nhận. Cái hôm đó anh ghé là anh mua về chứ không có ngồi uống. Em mới hỏi anh là mà tại sao mà em kết bạn mà anh không chấp nhận. Anh cũng không nói gì hết á, anh cười xong rồi anh về anh chấp nhận. Sau rồi nhắn tin rồi nói chuyện qua lại mới thành bạn. Rồi bao lâu thì mới tình yêu? Khoảng chừng 1 tháng, cái người bạn trai của em ở Hàn Quốc về có ghé thăm. Cái anh này mới thấy, cái anh mới cắt liên lạc với em, anh không có nhắn tin cũng không có gọi điện cho em nữa. Cái em mới thấy buồn, cái mới nhắn tin hỏi ảnh sao mà anh không nhắn tin với em vậy đó. Anh mới trả lời là em có biết là em làm anh đau lòng đúng không? Cái từ lúc đó em mới giải thích người yêu cũ thôi, tại người ta về nước người ta thăm thôi. Cái hai đứa ngày hôm sau chính thức yêu nhau. Lúc đó mới Là hiểu lúc ra. đó mới nhận ra được cái tình Em cảm mới với biết là nhau. ảnh là ảnh thương em, đúng không? Dạ. Bây giờ cho tôi đoán nha, trong cái chuyện tình của hai người này chắc có lẽ là em là người chủ động hết tất cả mọi thứ đúng không? Dạ đúng, em thì chủ động hơn tại vì ảnh là người ít nói lắm. Nãy giờ nhìn biết mà, mắt cứ nhìn. Rồi xong nếu vậy thì giờ đặt vấn đề cưới xin thì ai là người đặt vấn đề? Cũng em luôn. Dạ cả hai cùng thống nhất quen nhau rồi khoảng 5-6 tháng rồi cưới luôn. Nhưng mà làm sao mà lại phải cưới sớm vậy? Dạ trong lúc đó thì gia đình em cũng đang muốn tìm vợ cho em á. Trong cái thời gian yêu nhau á, gia đình cái anh này đi hỏi vợ. Cái anh này mới nói cho em biết. Vậy mà trong khi đó là anh này ảnh quen em mà ảnh không nói với gia đình ảnh nữa. Rồi cuối cùng sao? Cái hôm đó ảnh dắt em về nhà, xong rồi cái ba mẹ anh hỏi cưới luôn. Coi như là ba mẹ đi tìm vợ cho mình mà mình cũng chịu nói với ba mẹ luôn. Dạ. Và tỷ dụ mà em không nói cho vợ em biết cái điều đó, em cũng không nói cho ba mẹ em biết, ba mẹ em lại đi hỏi một người khác, đó em tính sao? Có hả chị? Có luôn. Có đi hỏi người khác. Có luôn. Trời đất Mà bên ơi. kia đồng ý không? Dạ bên kia cũng có hẹn cái ngày đến để mà chơi hai gia đình giống như là đi con mắt vậy đó. Trời đất ơi, rồi sao? Rồi cái em mới nói với gia đình vậy đó rồi mới hồi lại. Tiền quá hiền. Dạ. Ủa như vậy là cái chuyện tình yêu của tụi em đâu có gì gọi là trắc trở trục trặc. Dạ Đơn không có giản trắc mà trở, đó. nó như là cái duyên phận trong thời gian đó em mới lựa chọn nhiều lắm. Rồi cái anh này anh cũng vậy. Xuất hiện uống ly rau má xong là mê liền. Lúc đó cũng không hiểu tại sao mà mình chấm anh này luôn á. Tại vì cái lúc đầu nhìn ảnh tóc tai để nó lườm thườm, mặc quần cục nữa. Vậy đó. Rồi bên gia đình em thì sao? Ấn tượng của mẹ em với cái anh này lần đầu, sợ sau này về rồi sợ ảnh ghen. Em mới nói với anh, mẹ em thấy mẹ em không thích anh. Cái anh này anh mới buồn, anh mới đi nhậu về xỉn ói quá trời luôn. Cái em rồi thấy thương. Về sau thì mẹ em thương anh này hơn em. Vậy đó. Dạ. Tới chừng lấy nhau về rồi thì ảnh có ghen không? Dạ không. Đã bao giờ ghen chưa? Dạ chưa chị. Chưa bao giờ ghen luôn. Không, hiền Trời quá đất mà. ơi. Rồi vợ em là có ghen em không? Dạ không. Không luôn. Không ghen luôn. Trời ơi, hai người giống như là cái mặt hồ phẳng lặng vậy đó. Mê. Chị hỏi này vậy cái anh này lúc anh giận lên thì ảnh ra làm sao?
cái Cô im đi. Thế là cả hai cùng im luôn. không, trong cái thời gian mà tụi em chưa có cưới là qua nha 6 tháng là trong đó là hai đứa chưa bao giờ giận nhau lần nào hết, cũng như chưa bao giờ cãi nhau hết. Cuộc sống nó bình thường, nó hạnh phúc im đềm, nhưng mà từ lúc em sinh em bé rồi cái tính tình của em nó mới bắt đầu nó thay đổi một chút xíu, là hơi cáu rồi mới cãi nhau. Anh này thì anh giận lên cái mặt anh xấu lắm. Anh có nói lớn hay là anh có la em hay gì không? Dạ có quát một tiếng rồi thôi à. Mỗi lần mà anh nóng giận cái anh quát lên một tiếng xong cái anh suy nghĩ lại, hình như là thấy mình hơi quá hay gì đó, rồi Ông cái quát thì sao? cũng hiền. Tôi giận đây. Đừng nói nữa, cô im đi. Im luôn. Cũng vậy đó. Thôi bây giờ nè, hồi nãy giờ em im re hoài à. Thường đến cái mục đầu dòng này nè là bảo đảm ông chồng nào cũng phải nói chứ nữa. Hãy kể xấu vợ em đi. Đó. Nói chung thì lúc về sống á thì nó cũng có xảy ra nhiều cái mâu thuẫn lắm. Nói hết đi em. Vợ em thì lúc đầu thấy cô cũng hiền lắm, rất là dễ thương lắm á. Sau này về cái tính tình nó cũng thay đổi nhiều quá. Thay đổi sao? Nổi giận vô cớ vậy đó. Những cái chuyện nó như nó không đáng. Ví dụ như là hai người cùng đang làm việc với nhau, tự nhiên như muốn kêu em làm cái vấn đề gì đó thì cô lại la lớn là vậy đó. Rồi lúc đó em như thế nào? Thì em thấy hơi khó chịu. Khó chịu em có nạt không? Có, em giận, em cũng nói thôi tự làm đi, mốt đừng có kêu nữa. Rồi lúc đó phản ứng của cô sao? Mặt cô nhìn hầm xuống lắm. Mà em có cảm thấy khó chịu với cái chuyện đó của cô? Cũng khó chịu lắm anh. Chứ phần mà cổ mỗi lần mà đi vào nấu ăn hay là cái gì đó được sốc tung lên hết trơn á. Rồi cuối cùng người nào hốt? Em là người hốt đúng không? dạ. Còn gì nữa không? Mỗi lần muốn đi chơi hay gì đó, thời gian chuẩn bị cô ấy rất là lâu, bán một thạo đời vậy đó, lấy mặt siêu mặt hết, mặt xong rồi cái nào không vừa cái cõi gà dục đó, rồi cái cõi gà dục đó cõi ra hoài vậy đó. Cuối cùng ai hốt? Cuối cùng mà về để đóng rồi về hai chồng ship lại nữa. Nghĩa là có em cũng hốt luôn. Dạ. Đúng không? Còn gì nữa? Rồi Có ăn hiếp em không? cũng có. Em phải tranh thủ cơ hội này để Dạ. em Phải nói đi. Cái mục này kêu bằng là cái mục đại hội gặp mặt. Cho nên là mình phải tranh thủ phải không, để cho Dạ. vợ mình sửa. Em có quyền im lặng, nhưng mà im lặng ở nhà, nhưng lên đây là em có quyền lên tiếng nha. Tất cả những tiếng nói của em là có tôi bảo vệ nha. Rồi nữa đi, khui nữa đi. Tại giờ bây giờ cái có con á, giờ cái nó có nhiều cái chuyện xảy ra lắm. Đâu, hay nó nhiều chuyện, tức là Rồi mỗi lần em đi phải chơi là vợ nó cứ đòi đi những cái chỗ mà đông đông không mà, nhưng mà khi có con rồi đó nó rất là Ngại. khó, ngại lắm. Tại con bé nó hay khóc, nó nhỏ đó. nói. Em khó chịu không? Cũng khó chịu. Phải đi chơi những chỗ đông người. Dạ. Mà em thì em không thích à? Là cái tính của em thì nó không có thích mà giống như là Đông nó- đúc, chị hiểu dạ, rồi. đông đúc. Nhưng mà sau đó thì thường những cái lúc như vậy về hai chồng có gây lộn không? Cũng có chứ gì. Vậy đó. Rồi giận hoài Đã bao giờ em lớn tiếng với vợ em chưa? cũng có à. Vợ Lớn giận. còn tiếng một à. Nít. Đó, đến luôn đó, anh tin luôn. Kiểu vậy đó. Rồi, cái chuyện mà lớn nhất mà hai vợ chồng em cãi vã từ trước đến giờ đó là chuyện gì? Chắc không có. Không có đúng Nhưng không? mà có gì chị đâu. suy nghĩ hoài chứ không biết sao mà em thỉnh được chồng em lên chương trình hay được luôn. Cái đó là cũng dữ lắm mà chị. Giữ sao? Giữ sao? Là lúc đó vợ em đòi xích bị đi về đó, Có nghĩa là sao? là em không có chịu đi á. Mà vợ em bắt em tham gia. Dạ. Tại sao em không muốn tham gia chương trình này? Đây là lần đầu tiên mà lên phát sóng á, lên quay á, cái em ngại. Nó ủa sau này nó chưa, vợ mình chưa hỏi ý mình mà tự nhiên sao lại quyết định. Dạ. Nhưng mà thôi cái em suy nghĩ lại thôi, giống như mình đi chơi vậy thôi. Dạ. Tại Nhưng sẵn mà ở bây đây. giờ chị muốn hỏi cảm giác của em là sau khi em ngồi ở trên đây rồi thì em còn ngại nữa không? Dạ không chị. Em có thích chương trình này không? Dạ thích. Và tỷ dụ có một chương trình tương tự về mời rồi có tham gia không? Dạ tham gia. Tham gia mai mốt ông chừng là thay tôi làm MC luôn á. Dạng rồi, dạng rồi. Rồi bây giờ nè, anh chồng em ngoài cái việc anh ít nói ra, còn cái tính xấu gì nữa? Dạ có tính là bàn ra. Ví dụ như mỗi lần mà em muốn đi chơi, ví dụ như đi coi phim đi, anh bàn hết tất cả luôn. Thôi mình uống cà phê, mình đi ăn cái này, ăn cái kia đi. Bác bỏ cái ý kiến của em. Còn cái thứ hai là cái cũng như là hướng nội. Ví dụ như em muốn đi chơi với bạn bè, rủ anh đi á, thì anh không đi, em thích đi chơi với mình em à. Đi chơi với con, không chịu đi với người nào lạ chứ. Mỗi lần mà có người lạ vô, cái mặt của anh trong bàn như cái mâm vậy. Em mong muốn chồng em thay đổi cái gì? Cởi mở hơn, hòa đồng hơn, vui vẻ hơn, tự tin hơn. Phi làm nghề gì? Dạ em cũng ở nhà buôn bán vậy đó chị. Trời ơi, buôn bán mà ít nói vậy làm sao mà Trời, buôn buôn bán? bán mà cái mặt gì với cái miệng gì chắc không Đó. ai mua rồi. Đợi cái nón kết che mặt xuống rồi cứ làm công việc à. Không có sợi lợi với khách. Dạ ít lắm. Thường cái quán ăn của em thì có nam có nữ rồi vô cũng đông Dạ. đúng không? Dạ. Ảnh gặp khách nữ thì sao? Gặp khách nữ ngồi là cứ đứng nhìn hoài vậy nè, nhiều khi quên việc của mình đứng nhìn hoài vậy đó. Trời ơi, Nhìn thôi chứ không có nói hả? Dạ Nói không, gì không? chỉ đứng nhìn với em, nhiều khi em chẳng nói hỏi nhìn gì hả.
Rồi em có ghen không? Em thì không ghen, thì biết chồng mình không có cái tính đó, nhưng mà thấy không biết ảnh nhìn chi thôi. Cái nhìn nó khó chịu lắm Thôi đó. vậy là bổn cũ soạn lại rồi. Cái chiêu nhìn này cũng là hồi đi uống rau má mà nhìn đó. Rồi bây giờ em có sợ nè, tại vì con gái giọng hiền đâu nghe, em có sợ chồng em cứ im ỉm gì mà bị gái dụ không? Không, em thì em sợ nhìn vậy rồi người ta chửi nữa. Thôi trời. Vậy em anh chị em đeo kiến đen đi. Thẳng hoài vợ cũng không phát hiện mà khách cũng không phát hiện luôn. Trời má ơi, nó về làm thiệt cái chết có thiệt. Quán ăn tên gì? Quán tên Yumi. Rồi địa chỉ ra đâu? Nói luôn đi. Dạ, địa chỉ là ấp Thị 2, thị trấn Mỹ Luông, An Giang. Nhớ treo hình tôi với bà Hồng Vân á. Đó, bây giờ ông chồng kết giùm câu mời quý vị đến ủng hộ đi. Dạ. Không nói một tiếng Tôi nào. tắn lên, mời quý vị đến quán tôi. Dạ, mong quý vị đến quán ủng hộ. Hai vợ chồng em. Xin Hai cảm chồng ơn. em. Cảm ơn. Cô này quá dễ thương. Thôi thực ra bây giờ á, thay mặt chương trình tụi chị chỉ biết chúc là tụi em hạnh phúc. Những cái điều mà chồng mong muốn ở vợ á, là chị nghĩ cũng đơn giản đúng không? Dạ. Còn tuy nhiên á, là cái vấn đề là rơi vào anh chồng đó. Chị nghĩ em cởi mở chút xíu. Tại mình làm cái nghề giống như làm dâu trăm họ, buôn bán mà mình cởi mở, mình hoạt ngôn lên một chút thì chắc chắn là cái quán của tụi em sẽ đông hơn nữa. Rồi, thôi chúc cho quán em ngày càng ngày đông khách. Dạ, dạ, cảm ơn. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hội ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu chăm sóc da, cơ thể, sức khỏe và sắc đẹp với nguyên liệu 100% từ thiên nhiên tại hệ thống mầm gạo spa không nhận tiếp, trị giá 10 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa Viên Nang Biflex giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chua nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn quay lưng lại. Đâu lưng lại nhau á. Đâu lưng lại nha. Nghe kỹ câu hỏi nha. Chồng của bạn sợ ăn món nào do bạn nấu nhất? Rồi, quay qua. Món nào Yến nấu mà Phi sợ nhất? Mở ra. Mở đi. Yến mở. Canh mở cải. À, quay qua. Thì ra cái món đó là món ông chồng em sợ nhất mà em không biết đúng không? Không có. Bởi thì tôi mới nói. Rồi xong. Canh cải, tạm biệt canh cải nha. Rồi bên đây. Đây. Món nào mà Phú sợ nhất? Mở ra. Thịt heo kho, bún mắm. Chớt quớt. Như vậy thì kết quả này thì tôi biết rằng là bên này không bao giờ có món canh cải, cũng như bên này không bao giờ có món bún mắm tồn tại trong gia đình họ nữa. Đề nghị hai ông chồng bước lên một bước, hãy nhìn nhau và quánh tù xì với nhau. Đếm 1, 2, 3. Rồi xong. Đề nghị cặp vợ chồng đến từ Trà Vinh được ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Chọn đi. Màu đỏ. Màu đỏ. Màu gì? Màu xanh. Màu xanh. Tôi màu hường cho nó nam tính. Đó. Đi. Rồi của ai người đó lấy. Rồi Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước, còn hai cặp vợ chồng sẽ mở sau. Và bây giờ mời quý vị khán giả đếm cho Thuận và chị Vân mở trước nha. Thuận và chị Vân mở trước. 1, 2. Rồi. Rồi mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị nào. Đếm 1, 2, 3. Như vậy là khán giả xem chương trình chúng ta sẽ có một cơ hội để nhận phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son tuần này. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa Viên Nang Biflex giá 2 triệu 300 ngàn đồng. Tuy nhiên phải trả lời câu hỏi chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Người chồng ở cặp đôi thứ nhất thường làm gì mỗi khi vợ giận? A. Chở đi chơi. B. Chở đi mua quần áo. Và C là mua đồ ăn cho vợ. Câu này dễ quá ha. Tôi tưởng đâu là giấu dao chứ. Câu 2. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son. Biết được chừng bạn là người may mắn nhận được phần quà duy nhất của tuần này. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son nhận được sự tài trợ của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tươm tươm. Đến đây thì xin nói lời tạm biệt. Và mỗi tối Chủ nhật hàng tuần vào lúc 22 giờ trên kênh HTV7, chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son.